Chào các bạn, tôi là Huỳnh Thị Kim Hoàng, giảng viên cao cấp của Tổ chức Lao động Quốc tế và là giảng viên của mạng lưới PREMAnet quốc tế. PREMA viết tắt của chữ Profitable Resource Efficient Management, quản lý hiệu quả các nguồn nhằm sinh lợi. Mạng lưới PREMAnet là một tổ chức phi lợi nhuận được thành lập tại Bonn, Cộng hòa Liên bang Đức. Thưa các bạn, chúng ta đang trải qua một đại dịch virus corona tác động khốc liệt đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp. Cụ thể, giảm các đơn hàng, thiếu hụt các nguồn nguyên vật liệu và làm cho các doanh nghiệp giảm lợi nhuận. Đây là lúc các doanh nghiệp cần hiệu quả hơn để làm tăng cái sức cạnh tranh của mình trên thị trường. Ba mục tiêu cùng đạt được khi doanh nghiệp áp dụng PREMA. Thứ nhất là tăng hiệu quả về mặt kinh tế, giảm những cái lãng phí trong sản xuất, giảm chi phí và tăng lợi nhuận. Mục tiêu thứ hai là hiệu quả về mặt môi trường, giảm những cái chất thải rắn, khí thải và nước thải. Mục tiêu thứ ba đó là tăng cường năng lực tổ chức, thực hiện hiệu quả những cái thay đổi trong doanh nghiệp. Và hai lợi ích cộng thêm đó là thứ nhất, an toàn sức khỏe nơi làm việc, thứ hai, tăng động lực làm việc cho người lao động. Chúng ta hãy chia sẻ một điển hình áp dụng thành công PREMA vào doanh nghiệp của mình. Anh Hải là trưởng phòng quản lý chất lượng đã tham gia khóa học PREMA GHK tại Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam Vũng Tàu. Việc tiếp cung cấp ống dẫn thép khai thác dầu khí, đường ống khai thác rất dài nên phải nối nhiều đoạn với nhau. Yêu cầu kỹ thuật rất nghiêm ngặt là phải đảm bảo các xoang tuyệt đối khít khao để tránh dầu bị rò rỉ. Trước khi sản xuất hàng loạt, phòng thí nghiệm phải kiểm tra các đường ren ống dẫn dầu. Quá trình thử nghiệm cần đúc mẫu từ bột cao su nhập khẩu để lấy dấu đường ren. Khi vẽ sơ đồ dòng nguyên vật liệu, anh Hải đã nhận định NPO đắt giá nhất trong quá trình sản xuất phôi thép chính là mẫu đúc cao su thừa, vì lượng sử dụng chỉ khoảng 5%, 95% sau đó bị thải bỏ. Bột cao su rất đắt vì nhập khẩu $400 một kg. Công ty đã đưa vào áp dụng giảm 50% lượng bột cao su thừa trong khâu đúc mẫu. Sáng kiến này đã được ban giám đốc đánh giá rất cao vì mang lại hiệu quả kinh tế, một số tiền rất lớn, gần bằng $29.000 một năm. Hiệu quả về mặt môi trường, hiệu quả về mặt tổ chức và đồng thời tăng động lực làm việc cho cán bộ nhân viên. Để các học viên có thể áp dụng thành công vào chính doanh nghiệp của mình thì các khóa học của PREMA đã sử dụng hai khái niệm then chốt, đó là NPO và chu trình thay đổi. Chữ resource trong cụm từ viết tắt của PREMA gồm nguyên liệu thô, năng lượng và nước. Định nghĩa về NPO. NPO là các đầu vào chính bao gồm nguyên liệu thô, năng lượng và nước được sử dụng trong quá trình sản xuất nhưng không nằm trong sản phẩm cuối cùng. Chúng ta thấy trên hình ảnh thì mũi tên NPO có hai nhánh, một nhánh màu xanh đó là cái nhánh tạo ra sản phẩm cuối cùng như là khách hàng mong đợi, và nhánh thứ hai đó là nhánh màu đỏ, đó là NPO. Và theo nghiên cứu của các chuyên gia Đức thì trong các doanh nghiệp NPO nó chiếm từ 10% đến 30% tổng chi phí sản xuất. Trong các chương trình PREMA chúng ta chỉ chú ý tới cái đầu mũi tên màu đỏ, tức là làm thế nào để giảm thiểu NPO. Chương trình vận dụng chu trình thay đổi gồm 6 bước thành chu trình PREMA gồm 2 giai đoạn trong khóa học và sau khóa học. Để học viên có những cái ý tưởng áp dụng sau này thì sau khi đã cung cấp một số những kiến thức cơ bản, khóa học tiến hành ngay chuyến thăm doanh nghiệp của chính doanh nghiệp học viên, và chúng ta có cái tư vấn follow up sau khi khóa học kết thúc trong khoảng từ 2 tháng tới 3 tháng. Phương pháp áp dụng trong khóa học, người Đức có một câu châm ngôn: tôi nghe và tôi quên, tôi nhìn và tôi nhớ, nhưng mà khi tôi làm thì tôi mới hiểu. Cho nên phương pháp học là phương pháp rất là thực tế. Việt Nam có 3 khóa học PREMA. Thứ nhất, quản lý nội tại hiệu quả. Thứ hai, quản lý an toàn hóa chất. Thứ ba là quản lý xã hội sinh lời trong doanh nghiệp.
Nếu các bạn có nhu cầu xin liên lạc với chúng tôi. Cảm ơn các bạn và xin chúc doanh nghiệp các bạn hoạt động ngày càng thành công hơn.